lý do phụ nữ thích tình một đêm: sự mất niềm tin trong tình yêu, sợ bị ràng buộc. Để trả thù đã khiến không chỉ có đàn ông mà có phụ nữ muốn nếm trải mùi vị của kiểu tình một đêm. 1. Không có thời gian cho một mối quan hệ ổn định. Bất cứ ai, người từng ở trong mối quan hệ lâu dài đều biết rằng giữ cho nó chạy tốt mất rất nhiều sức lực và thời gian của cá nhân tham gia nó. Những người phụ nữ bận rộn tạo lập sự nghiệp và thích chơi rất quan tâm đến kiểu tình một đêm. Với họ không cần thiết mất nhiều thời gian để ở bên cạnh ai đó. Họ thích tận dụng những gì tình cờ, ngẫu nhiên và hoàn toàn thú vị hơn. Tình một đêm là giải pháp hoàn hảo cho những người phụ nữ này, bởi vì họ có thể có tất cả thứ mình muốn. Họ hẹn hò với một ai đó, cùng ăn tối vui vẻ và lên giường mà không cần có bất kỳ sự thỏa thuận nào. 2. Sợ bị ràng buộc. Những phụ nữ khác chọn cách quan hệ này vì họ sợ phải cởi mở bản thân với một người đàn ông và sợ bị tổn thương. Có thể họ từng bị đau khổ trong quá khứ và hy vọng rằng việc đi hoang này là cách tốt nhất để phát triển bất kỳ cảm xúc thực với một ai đó, người có thể làm họ đau lòng một lần nữa. 3. Coi đó là hành động thú vị. Vài cô nàng chỉ có hứng thú với tình dục. Trên thực tế, họ thích hoạt động trên giường hơn là những gã đàn ông. Đối với kiểu phụ nữ này, tình dục là trò giải trí và họ muốn nó xảy ra liên tục nếu có thể. Phía nữ mong muốn đạt được sự hài lòng ngay lập tức. Bất kỳ lúc nào cơ hội đến tay là họ tận dụng hết mọi lợi ích của nó. 4. Để trả thù. Có rất nhiều đối tác nữ tin rằng đàn ông là người điều khiển trò chơi ái tình. Vì thế, nhiều cô gái bị đối xử chẳng khác gì đồ chơi. Trong khi vài phụ nữ tìm cách rút ra kinh nghiệm, thì số khác tìm cách trả thù. Mỗi gã đàn ông sẽ phải trả giá cho việc làm tổn thương trái tim của nàng. Họ tự coi mình là nạn nhân và gộp mọi loại đàn ông vào cùng một ruột. Bằng cách lao vào tình vui phút giây thôi, họ muốn những người đàn ông này phải nếm trải nỗi đau từng có. Tuy nhiên, dường như chị em nhận ra rằng trong cuộc chạy đua dài kỳ này, tự họ đang làm tổn thương mình. 5. Để quên tình cũ. Vài phụ nữ sử dụng các cuộc tình phút chốc như là cách để quên đi anh chàng trong quá khứ của mình. Họ ngủ với rất nhiều đàn ông nhằm mục đích vượt qua nỗi đau rằng chuyện tình cảm của mình chấm dứt. Họ tránh cảm giác bị cô đơn, giống như sợ một căn bệnh truyền nhiễm. Sự mất niềm tin trong tình yêu, sợ bị ràng buộc, để trả thù đã khiến không chỉ có đàn ông mà có phụ nữ muốn nếm trải mùi vị của kiểu tình một đêm. Đây là 5 lý do khiến phụ nữ dấn thân vào những cuộc tình chớp nhoáng. Câu chuyện dẫn bạn gái về ra mắt. Tôi đánh rơi chiếc đũa nên cúi xuống nhặt. Nhìn cảnh tượng dưới gầm bàn, tôi chỉ muốn chia tay ngay. Mùng 3 Tết, tôi dẫn Vân về ra mắt gia đình sau 3 tháng yêu nhau. Vân là người phụ nữ xinh xắn và khéo miệng, nên gia đình tôi rất hài lòng. Chúng tôi đều không còn trẻ nữa. Tôi dự định nếu tình cảm tiến triển tốt đẹp thì sang năm tôi sẽ cầu hôn Vân. Gần đến bữa trưa thì có người đồng nghiệp tên A ghé qua nhà chúc Tết. Tôi và anh ta đang là nhân sự trong một dự án chung nên có nhiều mối liên hệ công việc. Vừa hay đến bữa ăn, gia đình tôi nhiệt tình mời ở lại ăn cơm. Tôi cứ nghĩ
sẽ từ chối, vì trước đó anh ta nói đang tranh thủ đi chúc Tết vài nhà nữa. Tưởng A vội lắm, ai ngờ lại đồng ý ở lại ăn cơm với gia đình tôi ngay. Trong bữa ăn, tôi vô tình làm rơi chiếc đũa và cúi ngay xuống nhặt, thì phải choáng váng với cảnh tượng nhìn thấy dưới gầm bàn ăn. Bàn ăn nhà tôi có khăn trải bàn rủ xuống. Nếu không cúi xuống thì khó mà nhìn thấy những gì diễn ra bên dưới. Tôi đứng hình khi nhìn thấy chân của A đang co vào chân bạn gái tôi. Đáng nói Vân lại im lặng mà không phản kháng chút nào. Chắc vì tôi cúi xuống nên họ vội vã tách nhau ra, nhưng vẫn không kịp và tôi đã chứng kiến tất cả. Trước mặt nhiều người tôi cố gắng kìm nén, không tỏ thái độ gì. Hết bữa cơm tôi gọi Vân ra ngoài nói chuyện, yêu cầu cô nói một lời giải thích. Vân tái mặt nói rằng trước đây Vân từng gặp A ở quán bar. Đêm đó cô ấy có chút hơi men nên hai người đã xảy ra quan hệ. Sau họ không có bất cứ liên lạc nào nữa. Lúc gặp lại A ở nhà tôi, Vân rất bất ngờ và hẳn là A đã nhận ra cô ấy nên mới đồng ý ở lại ăn cơm. Hóa ra đó là lý do mà Vân giữ im lặng trước sự đùa giỡn của A dưới gầm bàn, và A dám ngang nhiên đùa cợt bạn gái của đồng nghiệp như vậy. Vân khẳng định cô ấy không còn bất cứ liên hệ gì với A cả. Dẫu thế thì một người phụ nữ đến quán bar uống rượu rồi có tình một đêm phải chăng là người phụ nữ dễ dãi và phóng túng. Dù chỉ muốn chia tay, nhưng thấy Vân khóc lóc tôi lại mụi lòng. Tôi có nên tính chuyện lâu dài với người phụ nữ như vậy? Cuộc sống hiện đại với những giá trị truyền thống bị phá vỡ, sự mất niềm tin trong tình yêu đã khiến không ít đàn ông mới biết đến tình một đêm. Việc gì phải có chồng? Như trường hợp của Hồng là ví dụ. Tiếng Anh khá sõi, vóc dáng cao ráo, và nhất là làn da đen bóng sau một thời gian tắm nắng, nhuộm nâu và thoa mỹ phẩm đã khiến Hồng được nhiều chàng Tây chú ý. Tháng này cặp kè với chàng khách du lịch người Mỹ, tháng sau thân thiết với một doanh nhân làm ăn tại Việt Nam, không còn là chuyện lạ ở những chốn ăn chơi này. Có lần Hồng bộc bạch, mình còn trẻ, có công việc ổn định, việc gì phải kiếm một tấm chồng cho phí, cứ vui vẻ chơi. Anh này dễ thương, anh kia dễ mến thì mình cứ quen. Mà thú thực, mình chỉ thích cặp với Tây thôi. Họ không nề hà chuyện mình từng quen ai, ngủ với ai. Khác với Hồng, Hà gia nhập thế giới của tình một đêm từ một lý do khác. Yêu say đắm một người đàn ông có địa vị trong xã hội, nhưng khốn nỗi anh ta đã có gia đình và không chịu ly dị vợ, nên Hà quyết định chia tay để làm lại cuộc đời. Cũng thử tìm kiếm hẹn hò với một chàng trai, nhưng Hà thấy vô cảm và cô bắt đầu lao vào những cuộc vui không đoạn kết. Hà nói, vậy cho khỏe, yêu đương gì cho phí sức, cuối cùng cũng chả được gì. Mình cứ nhẹ nhàng hóa mọi chuyện ngay từ đầu để khỏi phải mong chờ, đặt nặng gì nhiều cả. Và cũng chính từ kiểu suy nghĩ ấy mà mọi cuộc tình của Hà cứ dần trôi qua kẽ tay, đến đi không nuối tiếc.